Ok, mình đã tới trạm xăng rồi nha các bạn. Thì bây giờ là mấy cây xăng là đang là xăng E10 RON 95 nè. Rồi, ok, thôi đổ xăng thôi. Ok các bạn, thì bây giờ xăng E10 cũng có rồi nè. Rồi, thì bây giờ là mình sẽ rút cái xăng cũ, xăng RON 95 còn trong đây ra. Ok, xăng cũ cũng đã rút hết ra rồi. Ống dẫn xăng mình cũng đã thay mới, vệ sinh luôn cả cái lọc xăng luôn. Thì bây giờ vệ sinh cái bu vô cho nó chắc. Rồi. Ok, sạch sẽ. Lắp vô lại. Ok, thì nãy là mình mua là 3 lít xăng E10 nha các bạn, tức là có 10% ethanol. Rồi mình đổ ra cho các bạn xem. Mình thấy là xăng mà chưa có pha với nhớt thì cái màu nó cũng giống nhau thôi. Đó là cảm nhận riêng của mình. Ok, rồi 3 lít xăng chúng ta cũng pha bình thường thôi. Pha với lại tỷ lệ 3 lít xăng thì 60 ml nhé. Thì mình sử dụng là nhớt Cajun 2 thì. Rồi 60 ml nhé. Ok. Bây giờ thì đổ vô xe. Ok, nổ máy test thử thôi. Nó còn một chút xăng RON 95 ở trong, nhưng mà không đáng kể đâu các bạn, trong cái bộ chế hòa khí này. Ok, sẵn sàng cho ngày mai. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Hôm nay mình thực hiện vlog này là để chia sẻ về hai việc. Đầu tiên là việc hôm nay mình sẽ trải nghiệm thực tế lần đầu tiên sử dụng xăng E10 cho Simpson S51 đời 1989 của mình. Và mình đã đổ 3 lít xăng E10 mà các bạn đã thấy ở đầu video đó. Thì như các bạn cũng đã biết thì là từ ngày 1 tháng 6 2026 vừa rồi thì Việt Nam mình đã chính thức triển khai xăng E10 trên phạm vi toàn quốc. Còn việc thứ hai là mình vừa kết nối được với một người anh cùng đam mê Simpson tại khu vực miền Tây. Anh em cũng hữu duyên kết nối qua mạng xã hội và anh cũng mời mình xuống thăm và cà phê giao lưu chia sẻ đam mê. Thì có lẽ đây là fan Simpson ở miền Tây đầu tiên mà mình giao lưu trên kênh Simpson Sài Gòn Channel này. Gì chứ, cùng đam mê Simpson là mình sẽ cố gắng sắp xếp thời gian công việc đến với anh em càng sớm càng tốt để truyền lửa đam mê mà. Sẵn dịp mình cũng trải nghiệm dòng xăng mới E10 trên dòng xe cổ này luôn nha các bạn. Thì người anh này là ở Long An nhé các bạn. Thì từ khu vực chỗ mình và đến nhà anh ấy là tầm 30 km. Thì mình đang di chuyển trên đường tên lửa để ra Kinh Dương Vương hướng ra An Lạc để về miền Tây. Kia là Aon Bình Tân á các bạn.
Khu vực này buổi tối nhộn nhịp lắm các bạn. Người thì đi AON mua sắm, người thì đi ăn, đi chơi, uống nước, cà phê, cà pháo nữa đầy đủ hết. Đây giống như là một cái khu vực gọi là giải trí của quận Bình Tân đó các bạn. Ok, giờ là mình quẹo ra Kinh Dương Vương rồi chạy thẳng xuống chỗ mà vòng xoay An Lạc đó, hướng là đi xuống miền Tây đó các bạn. Trời, con bé này dừng xe giữa đường, nguy hiểm thật đó chứ. Ra đẩy thoáng cho nên tranh thủ chạy nhanh tiết kiệm thời gian các bạn ơi. Ok, tới thời điểm hiện tại thì theo cảm nhận của mình thì xăng E10 chạy cũng khá là mượt cho các bạn. Đó, chạy cũng phà vậy nè. Đó, thì nhìn vô trong gương nè là mình thấy là khói phía sau của nó cũng ra cũng rất là mướt. Nhưng đường còn dài cho nên chúng ta sẽ tiếp tục trải nghiệm các bạn. Đó giờ quen đi qua khúc này là qua địa phận của Long An, mà giờ là sau sáp nhập thì đây là địa phận của Tây Ninh rồi các bạn. Đây nè cái bảng nè, cho nên là nhìn nó cũng hơi lạ. Phía trước có cây cầu. Ok, mình sẽ test xem với dòng xăng E10 này thì xe Simpson của mình leo dốc cầu có ổn hay không ha. Vận tốc đang là 60 km/h. Chà, quá ổn áp luôn các bạn. Ok các bạn, thì do là cái đường DT826 phía bên ngoài người ta là đang thi công á, cho nên là đất đá nó lồi lõm cũng hơi nguy hiểm, hơi khó đi. Cho nên thôi thì mình sẽ đi tạm cái đường ấp Cầu Xây song song lại cái đường DT826 phía bên ngoài. Thì cái đường này mặc dù là nó nhỏ nhưng mà được cái nó trơn tru, đi cho nó an toàn. Với lại sẵn thì mình cũng ngắm cảnh thôn quê yên bình luôn các bạn. Thì mình cũng xin chia sẻ một chút về cái dòng xăng E10 này để cho các bạn hay là các bác nào chúng ta chưa kịp cập nhật thông tin thì mình cũng nắm được. Đó là xăng E10 với cái loại mà phổ biến nhất hiện tại đó chính là E10 RON95. Vậy là loại xăng sinh học được tạo thành bằng cách pha trộn 10% ethanol, tức là cồn sinh học. Thì cồn sinh học là nó được sản xuất bằng cách là lên men từ các thực vật như là sắn, bắp hay là mía. Đó, thì người ta sẽ pha trộn 10% cồn sinh học này với 90% xăng truyền thống, mang chỉ số octan là 95. Đó, thì chỉ số octan tức là thể hiện cái khả năng chống kích nổ của xăng. Đó, thì chỉ số 95 này là cái gọi là cũng là cao cấp rồi, tại vì là cao hơn nữa thì nó là có 97, nhưng mà 97 thì không có phổ biến. Các nhà nghiên cứu thì người ta bảo là đây là cái nhiên liệu thân thiện với môi trường, giúp chống kích nổ hiệu quả và rất tối ưu cho các dòng xe đời mới có tỷ số nén cao. Cho nên đó là nhiều anh em người ta cũng lo lắng là các dòng xe đời cũ, hay là các anh em mà chơi xe cổ như là mình nè, hay là những anh em mà chơi 67, Vespa, đặc biệt là những dòng xe hai thì đó, cũng rất là lo lắng là liệu nó có phù hợp lại với dòng xe của mình hay không. Chính như vậy cho nên là hôm nay là mình là cũng thử test luôn cái dòng xăng E10 rồi trên dòng xe Simpson S51 đời 1989, cũng được xem là xe cổ của mình luôn. Theo Google Maps là sắp tới rồi đó các bạn. Tới cái đèn xanh đèn đỏ này quẹo bên tay phải là chạy thẳng một chút nữa là đến địa điểm mà anh ấy gửi định vị cho mình á. Đây rồi, cổng chào xã Rạch Kiến nè các bạn. Ok, mình đến đây rồi nha các bạn. Thì là nhà của ảnh là cũng kinh doanh quán cà phê với lại pizza luôn. Mời các bạn vào trong. Hello anh Nữ. Xe quá đẹp, ông anh cùng đam mê. Bữa nào anh xuống mấy anh em giao lưu. Bắt đầu rủ anh em xuống uống cà phê. Dạ, đời 90 nè.
không, xe anh số cung số máy đổ bạn nghe đây đúng rồi, này kia thấy số cung số máy xe là nó biết liền. đúng rồi, ngay dốc luôn. Không nè, số qua đầu Đúng rồi, tem nhôm nè, tem nhôm đồng ngoài này, cái này không, cái này là mình quét lên cái là nó rõ liền phải không nè. Số máy này em thấy nè, số máy nè không, Hồng xe dọn lại tới lắm luôn rồi đó mà ấy. Ốc ác nè, cái nắp có cánh chim nè đó, đồng hồ zin nè, đèn zin nè thấy không nè, tay cầm nhấn rồi đi luôn thấy không nè, có 7 xíu là đi thấy không. cái này giá trị nè, HS. Giờ anh nói một cái là em trả độ thằng bán thôi. Thì đó tới tiền, cho nên là mấy người mà không biết cái giá trị ấy đấy, Mobin là cái kiểu. Dây điện đi gọn gàng, ổ khóa cũng ổ khóa zin nè đó. Đúng đời 1990 là cặp dè là sơn màu đen nha các bạn, chỉ có cái cặp thuộc sau là ảnh mang đi xi, chứ thực ra là nó màu đen nha. đụng đồ xi không là nó Đúng rồi. nó bắn lên mới đẹp, em bắn lên đẹp, em sơn là không đẹp. Bắn lên nó còn cái màu mộc ở trong á, chứ còn Nó liền đạt là cái máy đúng không, cái đùm cái này nó lên cái máy lên. Tính là xe này anh mua về anh chưa sửa hết luôn á, là nó ráng nha không à. Tính này tao còn chưa biết tăng sơn sao đúng không? Nó sao tao chưa biết đúng không? Tính là chạy kỹ vậy á. Ồ không, nhớt mà kiểu như vậy là ok đó. Chắc bắn cát nó lên màu đẹp, Bắn cát lên đẹp, mỗi sơn thì đẹp không, lên tự nhiên đẹp không. Mà nãy dọn xe tao biết không, em lên nè, em là bộ căm mà thấy cũng đẹp. đây này nó đâu có căm của da, nó màu nó ngà với lại căm trắng lên không. Đúng rồi. Đó. Em dọn xe em lên còn căm này, căm trắng nó không có đẹp bằng cái căm da. Căm ngà nó đi theo cái liền nó đẹp, nó căm da không? Nó đúng cái chất của nó luôn rồi. Nhưng mà nó ngà căm da nó mới đẹp. Cái cục máy này bắn đúng đẹp, nó ra cái màu ấy nè. Em thấy lốc máy không, em sơn cái lốc máy, hoặc là nhiều người sơn cái lốc máy màu đen này kia nhìn xe nó không, nó trớt gì đâu anh, đúng không? Rồi có cái lỏng nó xì nhớt gì hết đó. Đúng rồi. Nhưng mà xe lúc nào nó ướt thì định nó cọ vô là phải ướt. Xe nào cũng vậy, xe nào cũng vậy. Cái này là chuẩn. Ron nó cũng tự cắt luôn nè. Thằng này nó dọn xe tao biết là em thấy ron em là điều đen ron này, ron nó là tự cắt, ron mua về cắt nghe chứ không. Chứ nè em nhìn ron em ron mới đúng không? Cái này là ron là gõ, đúng rồi, tự gõ cắt đó. Đúng rồi. Luôn em thấy cái ron này nó không điều đen, nó thấy là xanh. Còn ron nhìn vô mới tin nó cắt liền. Do ảnh mang cần đạp cần số DC cho nên là mình cho ảnh mượn cái cần đạp của mình. Cái nổ nó vậy à, dạ nó vậy à. Nổ nghe thanh nữa. Nó của em nó nổ, nó đanh lắm, đanh. máy quan trọng lắm. Dạ. Nhớ cái này phải nhiễu xuống. Nó nhiễu xuống, có nghiên cứu đó. Đó đây nè, cái này xong rồi là đúng ổng nói là điện zin á. Đúng rồi. IC zin nè. Đó cũng IC zin gọn không? Đó. Đi không đi dắt này hoàng chứ không phải mà nối dây điện mà nối này kia đâu. Đi gọn gàng đâu gì đó. Dạ. Thay mặt anh em Simpson Sài Gòn có chút quà gửi anh. Cái này là cái ron của dạ đúng rồi, chế hòa khí bình xăng con. Cái này là đồ hàng Đức. Ok. Ok thôi em chào anh. Rồi có gì anh em mình cứ có gì em đúng rồi. Em số điện thoại đúng rồi, để cho em về em ấy Zalo. Ấy Zalo dễ hơn vậy. Ok thôi giờ em chạy về. Về đấy ha. Ok. Số ngoài mà. Biển đường đây, biển này mới là đẳng cấp. Không cái này sáng mà anh lắp lên nó sáng xe, cái xe sáng. Không cũng gắn đỡ thôi vậy. Ok em đi anh. Dạ để anh cứ cho em hay trước đấy. Dạ. Nãy lúc về lo chạy sung quá cho nên là quên check map các bạn.
Giờ đi vô cái đường DT826 mà mình nói nè, đang thi công, cho nên là rất là dằn sóc luôn. May mà đi xe Simpson là một trong những chiếc xe được biết đến với cặp giảm sóc sâu hay là vượt sâu đó, gọi là êm ái, cho nên là nó mới đỡ. Chứ nếu mà gặp mấy cái xe mà vượt mà không ổn là đi nó ê mông lắm các bạn. Đó, các bạn thấy không, nhún nhún. Yeah, về tới nhà rồi các bạn ơi. Ok, kiểm tra màu buri các bạn. Nhưng mà trước mắt là để làm miếng sinh tố lúa mạch, gọi là ăn mừng đã về nhà an toàn. Đã quá. Ok, bắt đầu mở ra xem như thế nào ha. Xem xăng E10 chạy thì thấy mượt đó, nhưng mà để mình xem cái màu buri là chuẩn nhất. Ui cha, nóng hổi. Nóng quá. Rồi, xem nào. Màu đỏ gạch luôn các bạn. Đẹp đấy. Màu này là ok nè, chuẩn. Thì mình không biết là trong tương lai như thế nào, nhưng mà sau chuyến đi đầu tiên như thế này thì mình cảm thấy là xăng E10 là trước mắt là cũng khá hợp với lại cái con Simpson S51 đời 1989 của mình rồi, cho nên là cũng khá là yên tâm các bạn. Thôi thì mình cũng xin kết thúc video tại đây. Thì mình rất cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng với Simpson Sài Gòn Channel trong suốt thời gian vừa qua. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye.